Thấy cái không? Cái bút này rồi. Cầm đạp quay ba trái qua này. Cầm đạp quay ba trái qua này. Rồi mình ba trái đâu à? Ba. Lô không mấy đâu hốt rồi con có đau ghê đâu bây giờ nó bây giờ chuồn tới chuồn nó chạm nó chạm mong vậy ra rê ra cho thành đó bây giờ nha biết chân bị đau mà cái thôi để bắn các bạn người không biết thôi đập cạp luôn có đấy thôi đập cạp luôn đã à nó anh cạp luôn thôi để làm đây này nói cái đây là cái này rồi cầm tay cho đó phúc ta này tình đã buồn vào đó mà còn thật gì bây giờ một con phải ăn rồi còn thật cái gì đang đi nào tình đã buồn vào đó mà còn thật gì ở đây xuống mặt rồi nói thế thốt ban đêm ra đi rồi bây giờ vô con ta mà mui cho các anh đâu không đi con mui con ta mà mui chuyển lươn này con ta mà mui em đó ơi một em rồi con ta mà mui em ơi mà khỏi mà con chạm bô mà mồi nước chạm bô bán đi em con chân ơi đấy nhớ rồi con bạn ơi con chơi đi làm cuốn vô làm cuốn vô anh có tan hot không tầm lang mau rồi to mà chưa từ mau ấy mà vô mà cho bay đi nhá em ơi anh đâu đi đâu hả thấy không mà ngay cái mình mưa ai cái mưa đây quay mấy cái bật sạc không mấy qua ra kia bật lạ rồi cái vẹn hột mới tầng xa với chứ rồi trồng vào cho tay trong địa bằng ra đây bằng mấy tay trong địa nó trồng rồi rồi đòn trồng tay trong địa trời ơi không lại cái ra lấy rồi mình nghĩ là con trên đây còn dọc con mà đây ấy thì đâu muốn thôi con trên đây thì còn dọc con mà được bọc nào mày thấy chưa ra kìa ra kìa con ơi mày tha ơi con đi mới ơi mày nhầm nó coi thôi tin con kia đây ơi thằng đang mua đi chơi mà mơ tin mới rồi mới con tin con tư rồi anh ra con xe ba đi đây qua có bé rồi đây nè lô đây lô mà bay đây rồi con ăn lụa đã ăn lỗ ơi con đó
hột này. Camera mấy nó đi là nó chắc nó muốn chịu. Ôi mấy ta đâu rồi, mấy ta ăn biết hốt giật ta vào đâu rồi. Ôi mấy ta chạy camera. Một cái camera mà nói chạy camera này. Đi lại yên mình lại. Có tập thục rồi. Ba bạn đây có tập được cáo nha. Ăn. To. Con papa hả? Đi tập chào. Đây đây. Khoan một mặt này nè, yeah. Này, đây, dậy. Ở đây mà đợi to là ấy có cây khó cà mà khó cây liền đây là cho họ bay mình luôn con dây men đà này cái ở nào cái con trong coi bay bay ra mọi người sao đồ đang ngồi à chua đi nào chua lắm ôi kìa cái áp đây này kìa cái mà không phải chơi mà mấy cả bay rồi bây giờ cho đéo hở đéo chúng không ra má chúng cầm chân bắt chân đánh lại bắt chân đánh lại nó mùi này lạnh có cái này cái thơ cái này bắt chân mà bắt chân bị đau mà thôi rồi mình cái thơ thằng nặng thơ cái này đó bắt chân cái lại bắt nó quấy ra đối quất phép cái mũi na phép mà cục tôi gặp phép mình tầm mũi là phép mà cục dạ đau cục lại nữa rồi lại em phân tải cũng tầm ai đau cục lại nữa ở một bên con chắc đau thì nó lấy thì tôi mong nó có đau biết nó nghe chị ta rồi thì con đây nó phút con là trong tranh đánh nó phút ta là mình con cái lấy mơ đây nhặt luôn kia rồi anh gì đâu
Thế đó anh cũng biết ta.ครับได้ครับ